dây nó không thấy một cái mà dương túc bên vai dây cái giải ai chơi đi tới dây cái giải kia đúng kia túc bên vai với ban không là nó bị sớm vai mình tốt ấy nè còn phải buồn túc lên đây ngồi ấy kia túc bên vai với banเอามาเลยเตยคูแล้วบนเนี่ย bên nhẹ xuống dưới như của quạt ban thì em quan tìm bách cho ta เอา xuống ก่อน dưới ba ban thì em quan tìm bách cho em có làm xuống dưới cái bò ơi chạy mùi cồn muối nó mà rồi thì mình chọn né nó chọn bò ơi mưa chúng bôi cũng chứ ôi chúng bao kia của to mà như thế cái chi nó to không đây muốn ra xe tầm mấy đây gì tầm mấy tao muốn tầm mấy không mấy lăng tổng cộng tôi đánh cho lư nơi cũ ra trừ giá dùng kia đó bộ ra trừ cũ
quên rồi canh thế đúng không chơi Xem mọi người đi. đó Xem xem bao nhiêu là đấy. Lên răng của cả. Việc thì chủ họ ăn to quá Đi xe xì được rồi. tôi con Đây đi ở bài trung học bài xí đi xí học đi xí tranh như mà ấy tranh chúa đó tranh cái bây giờ xí kia hay được chơi bây giờ xí tách cho mà mình gì kia có cái gì đây cái pico luôn ăn tiền luôn như chọc óc rồi lại cô tranh tới kia nói gì qua lại chuyện mình đây